ngày xưa ai lá ngọc canh vàng, ngày xưa ai quyền quý cao sang. Em chính em ngày xưa đó ước xây đời lên tột đỉnh nhân gian. Ngày xưa ai mến nhạc yêu đàn, ngày xưa ai nghệ sĩ lang thang. Em có cái giọng rất là ấm. Hát cũng tình cảm. Nó khỏe mà nó rất là ấm. Ngoài cảm ơn chương trình solo của Bolero đã tạo cho tôi những sân chơi, thì cũng xin là cảm ơn vợ tôi, là cũng là một quân nhân trong quân đội, đã ủng hộ tôi rất nhiều và đã mua vé cho tôi bay được vào trong Sài Gòn trong ngày hôm nay.